Hòa Bình có nhiều danh lam thắng cảnh hấp dẫn, thu hút khách du lịch. Nhưng một trong những điểm đến không thể không nói tới đó là động Thác Bờ thuộc xóm Bưng, xã Ngòi Hoa, huyện Tân Lạc. Từ Hà Nội đi về phía Tây theo quốc lộ 6, qua trung tâm thành phố Hòa Bình hơn 20 km theo lối cảng Bình Thanh, chúng tôi đến bến thuyền Thung Nai. Động Thác Bờ nằm ngay trên bến Ngọc, ở sườn núi phía Bắc, trong dãy núi Chùa, bên bờ hồ Hòa Bình. Tàu khách ở đây gần như lúc nào cũng sẵn sàng. Tuy nhiên, bạn nên đến đầu giờ sáng hoặc đầu giờ chiều để có nhiều thời gian khám phá hơn. Tàu đi từ bến ra động mất khoảng 20 phút và đây cũng là khoảng thời gian lý tưởng để ngắm cảnh lòng hồ. Chúng tôi đến vào mùa nước cạn nên leo bộ gần 100 bậc để lên động. Còn nếu bạn đến vào mùa nước đầy thì sẽ đi cầu phao để vào thẳng trong động. Động có chiều sâu hơn 100m, lòng động gập ghềnh nhưng rộng và thoáng, nơi rộng nhất tới 20m. Cây cầu nhỏ dài khoảng hơn 20m nối từ cửa động đưa khách vào trong. Nước trong động không sâu nhưng trong vắt, ta có thể thưởng ngoạn đàn cá tự nhiên, bơi từ sông theo nước đầy vào hang. Bao sự ly kỳ của động đều ẩn chứa bên trong. Cả rừng nhũ đá đua nhau mọc lên, vươn xuống với những hình thù kỳ lạ. Nhũ đá ở đây không nhiều, nhưng đủ để bạn có thể thỏa sức chiêm ngưỡng và tưởng tượng ra những hình thù khác nhau như cá chép hóa rồng, cây vàng, cây bạc, ô trời, lọng trời, dàn đàn đá, dàn cồng chiêng và nhiều hình thù khác. Khối dưới đất mọc lên, khối trên xà xuống, vô cùng đa dạng. Ngoài lòng động với những khối nhũ đá, còn có khu vực tiếp khách. Lên cao khoảng 50m là khu thờ Phật. Ngoài ban thờ Phật Tổ Quan Âm, Quan Thế Âm Bồ Tát và các vị thần linh cai quản vùng này, trong động còn có ban thờ Bác Hồ ở vị trí vô cùng quan trọng. Đến động Thác Bờ, bạn có thể kết hợp tham quan các điểm du lịch khác gần đó như đền Bà Chúa Thác Bờ, đảo và nhà nghỉ Cối Xe Gió, chợ bờ, bản và động Ngòi Hoa. Có thể gói gọn chuyến đi trong một ngày dài, hoặc nếu bạn bố trí 2 ngày cuối tuần thì sẽ có nhiều thời gian để thưởng thức trọn vẹn và thoải mái hơn.